đang ở trong trung tâm thành phố. Mình vừa đi lấy học bổng xong, nên là bây giờ mình sẽ đi dạo phố một chút. Thì đồng hành với mình có một chú xe đạp. Đây là xe đạp của mình đi. Đó, mình mua nó với giá là 70 oi. Cũng khá là rẻ. Thực ra nó không mới lắm nhưng cũng không quá cũ. Ok, bây giờ thì đi thôi. Chúng ta sẽ cùng nhau đi xem là trong khu phố cổ cũng như là ở trung tâm thành phố Kreuzberg thì nó sẽ có gì nhá. Let's go. Hôm nay thì tiết trời ở Kreuzberg rất là đẹp, nắng ấm dù hơi gió và hơi lạnh một chút. Nhưng mà mình rất là thích cái cảm giác như thế này. Đó, đường phố cũng rất là đẹp. Rồi hôm nay thì mình đi đến phòng International Office để mình nộp hồ sơ hợp tác tiếp với những năm tiếp theo giúp cho một giảng viên của khoa mình. Và vì vậy nên là mình đã quyết định mang theo điện thoại để quay một chiếc vlog cho mọi người. Đó, đường phố siêu đẹp luôn và cũng không quá đông đúc vì đây đang là giờ sáng rồi mọi người làm việc. Đây là câu mà đáng lẽ mình lên nói ở phần intro nhưng mà hello mọi người đến với Germany. Ở kia còn có một cái đũa nhìn như kiểu là đũa phép thần ở trong Harry Potter, kiểu giống cái đũa của Voldemort á. Đó, còn đấy là toàn cảnh nhà thờ Nicolau. Yeah, trời đất ơi, nhìn những cái cây kiểu cảm giác như là mình rất là nóng lòng chờ đợi đến mùa xuân. Tại vì là khi đấy thì muôn hoa sẽ đua nở và thực sự là phố phường ở Kreuzberg sẽ rất là đẹp á. Mình rất là mong chờ luôn các bạn ạ. Anyway thì thực ra sáng nay á, mình cảm thấy rất là ngại đi ra ngoài. Tại vì là kiểu điện thoại ghi là âm 1 độ C mà với cái sức gió kiểu tầm 20 km/h thì nó còn xuống đến âm 4 độ C nên mình ngại lắm luôn ý. Nhưng mà mình vẫn quyết định đi. Nếu để so sánh thì mình thấy là phố cổ ở Hà Nội với lại phố cổ ở châu Âu nó sẽ có những cái vẻ đẹp khác nhau. Phố cổ ở châu Âu thì sẽ mang một cái nét cổ kính sặc sỡ với nhiều màu và một cái kiến trúc nó rất là đặc trưng. Còn kiến trúc phố cổ ở Việt Nam thì sẽ là những cái nhà ống có tường được sơn màu vàng và có thể là những dãy nhà tập thể san sát nhau, nhìn nó rất là thân thương, gần gũi. Một điểm mà mình thấy rất hay ở cây cối Đức mùa đông đấy là mặc dù là nhìn mọi thứ nó rất là xơ xác và khô khốc, trơ trọi, nhưng mà khi mà mùa xuân đến thì nó có thể bừng nở, thực sự là rất tuyệt vời. Một điểm mà mình thấy có sự tương đồng giữa phố cổ ở Kreuzberg và phố cổ Hà Nội đấy là kiểu mọi thứ nó được bố trí như một cái bàn cờ. Nên là lúc đầu bạn sẽ bối rối bởi vì là phố nào nó cũng giống nhau. Tại vì mọi thứ nó được sắp xếp theo những cái ô cờ á, nên là mọi người sẽ cần phải đi loanh quanh một vài lần, nhiều lần để có thể học thuộc hết được những cái ngóc ngách ở trong cái khu phố đó. Thế nên là mình đã phải mất một thời gian cũng phải mấy ngày á, để mình có thể gọi là quen với được những cái đường đi của mình và để tránh bị lạc. Thực sự là mình đã lạc rất là nhiều, thậm chí mình còn bị mất chìa khóa xe nữa. Ôi trời đất ơi, thật sự luôn. Thế nhưng mà ok, anyway thì phố phường rất là đẹp, người dân cũng rất là thân thiện. Thực sự là từ khi mình sang Đức đến bây giờ á, thì mình thấy là cái trải nghiệm, cái định kiến là người Đức người ta không thân thiện, người ta lạnh lùng, người ta khó gần các thứ á, thực ra là nó không đúng. Họ sẵn sàng giúp mình khi mà mình cần đến thôi, miễn là mình chủ động, mình hỏi. Còn bây giờ thì mình đang trên đường đi đến bảo tàng Pommes. Ở đây thì mình thấy được, mình được đọc, mình được quan sát, mình được lắng nghe cái quá trình phát triển lịch sử, tiến trình lịch sử của Kreuzberg nói riêng cũng như là Mecklenburg-Vorpommern nói chung từ thời kỳ cổ đại cho đến ngày nay. Bảo tàng được sắp xếp và bày trí rất là khoa học theo từng khu riêng biệt và nó đi theo cái thứ tự tiến trình phát triển của lịch sử từ cái thời cổ đại khi mà mọi thứ vẫn còn rất là nguyên thủy cho đến khi loài người bắt đầu tiến hóa và xuất hiện, sống thành những bộ tộc, bộ lạc. Và ở đây thì có những cái trải nghiệm nó rất là nhỏ, rất là tinh tế. Chẳng hạn như đây có một cái quyển sách nói về những cái sinh hoạt ở trong bộ lạc á, thì cái hình minh họa nó rất là dễ thương và
chữ nó cũng không quá là nhiều, rất là dễ đọc nên là mình dễ dàng có thể hình dung được. Các cổ vật thì cũng được giữ gìn. Nói chung là ở bảo tàng nào thì cũng sẽ có nhiều cổ vật thôi, nhưng mà đặc biệt là cái trải nghiệm tương tác giúp cho mình chịu khó lắng nghe, mình chịu khó đọc hơn, mình chịu khó quan sát hơn, thì thực sự là những cái trải nghiệm nho nhỏ như thế này nó rất là thú vị với bản thân mình, với cá nhân mình. Mỗi tội là ở cái trò này thì như mình không thể làm thế nào để mà di chuyển được mấy cái trang sức này á, nên là kiểu mình hơi tụt hứng một chút, nhưng mà anyway thì nó vẫn rất là hay. Đó, cho mình thêm được những cái insight. Và đặc biệt ở đây, cái chỗ này á, thì người ta nói đến cái quá trình bắt đầu di cư của các bộ lạc. Khi mà cái vùng đất họ sống không còn có đủ điều kiện cho họ nữa thì họ bắt đầu đi theo hành trình của những dòng sông, những vùng biển. Đó, thì ở đây có một cái trải nghiệm rất là thú vị, đi dọc theo cái bờ sông này để bắt đầu quan sát cái quá trình sinh hoạt, cái quá trình phát triển của từng cái bộ lạc đó theo cái hành trình họ đi theo cái dòng sông để mở mang bờ cõi, mở mang cái khu vực sinh sống của mình, thì nó rất là thú vị. Nhưng mà cá nhân mình cảm thấy cái khu vực khiến mình ấn tượng nhất đấy là khu vực tầng 2 của bảo tàng, khi mà nói về cái tiến trình lịch sử của Đức bắt đầu từ đầu thế kỷ 20 cho đến trải qua cả những cái giai đoạn đen tối nhất, rồi bước đến thời kỳ thống nhất đất nước, hai miền đất nước, miền Tây và miền Đông. Họ đã giữ lại được rất là nhiều những cái minh chứng lịch sử, những bức thư, những bài báo, những bức thư của những người mẹ gửi cho những người lính ngoài chiến trường này, những sự mong mỏi, chờ đợi trong vô vọng, và khiến cho chúng ta thấy được cái sự phi nghĩa, phi lý của những cuộc chiến tranh nó đến mức như thế nào, nó gây ra những cái tổn thương như thế nào dành đến cho tất cả mọi người. Ngoài ra thì bên cạnh đó vẫn có những cái kỷ vật về quá trình phát triển kinh tế của Đức. Và khi mà đặc biệt ở đây thì đây là cái khu vực nói về cái thời kỳ lịch sử đen tối nhất của nước Đức, khi mà Nazis và Hitler cai trị đất nước. Đó, nhưng mà người ta vẫn rất là thẳng thắn nhìn lại, ghi lại cái thời kỳ lịch sử đen tối đó ở đây để nhắc cho con cháu, để thừa nhận là họ không quên đi cái lịch sử của mình và sẽ không bao giờ lặp lại cái trang sử đen tối đó nữa. Sau khi kết thúc chuyến đi thăm bảo tàng thì mình đã tiếp tục đi đạp xe dọc theo dòng bên bờ sông và để đi ra bãi biển. Thì có một cái mình rất là thích khi mà mình đến Greifswald, bởi vì là mình được sinh ra ở một thành phố ở trên núi, xong rồi là mình đi học thì mình cũng học ở thủ đô. Mặc dù là nhà mình hiện tại thì đã chuyển về Quảng Ninh, cũng là một tỉnh ở biển đó, nhưng mà thực sự là mình cũng chưa được mấy lần ra biển cả, nên là khi mà được biết là mình sẽ được du học đến một thành phố biển thì mình thực sự là rất vui, bởi vì mình thực sự rất là thích cảm giác được đi ra biển, hóng gió, xong dạo bộ, tảo bộ. Thực sự là cảm thấy nó rất là thư thái và thoải mái. Đó, thì mọi người cũng có thể thấy trong video rồi, thực sự là dù là mùa đông, cây cối trơ trọi các thứ, nhưng mà view vẫn rất là đẹp. Và đặc biệt là đây là một cái con đường dọc bờ sông mà thực sự rất là lãng mạn luôn ý. Kiểu như là mình đạp xe một mình, nhưng mà những cái người mà mình nhìn thấy á, thì họ đều đi theo cặp đôi, xong rồi họ trò chuyện với nhau, thực sự rất là thoải mái, thư giãn. Mà hôm đấy mình đi là một ngày cuối tuần nữa, mọi thứ rất là thoải mái, rất là chậm rãi, không có gì quá căng thẳng, mọi thứ trôi qua rất là êm đẹp và nhẹ nhàng. Đó, ở đây thì mình có nói đấy là trời rất là đẹp, nắng rất là đẹp, và cái bờ sông này thì thực rất là thích hợp để đi bộ, đạp xe, không quá đông người nhưng mà cũng không có quá ít người khiến cho nó trở nên nguy hiểm. Thực sự là một màu vàng tượng trưng cho mùa đông thôi, nhưng mà mình cảm thấy nó vẫn rất là nên thơ. Còn bây giờ thì mình đã đến với bờ biển rồi. Đây là bến cảng ở gần cửa biển, và sắp ở kia thì có một chiếc cầu người ta gọi là Vickbrücke. Cầu này thì có thể tách ra làm đôi bằng cái đòn bẩy để tàu thuyền bè có thể đi ngang qua được cái cầu đó. Anyway thì thực sự là hoàng hôn bây giờ rất là đẹp, và có rất là nhiều người cũng đi bộ đạp xe giống như mình. Hãy thưởng thức cái hoàng hôn này nào, thực sự là rất là đẹp luôn đó.
sự là không cần chỉnh filter gì cả, nhưng mà hoàng hôn, ánh mặt trời vẫn rất là ấm áp. Cái nào. Còn bây giờ thì mình đã để xe đạp lại một chỗ và mình quyết định là mình sẽ đi bộ ra bờ biển, bởi vì là thực sự là được đi dạo là vô cùng thoải mái và thư thái sau một tuần làm việc học tập có nhiều căng thẳng. Cái nào thực sự là mình rất là thích cái cảm giác này. Trời nắng đẹp, gió tuy là hơi mạnh một chút, khá là lạnh se se, nhưng mà thực sự là rất là thú vị. Đặc biệt là mình còn đang được cầm trên tay một chiếc bánh mì cá. Thực sự là bánh mì cá hay còn gọi là fish version ở Kreiswald thì rất là nổi tiếng rồi. Đặc biệt thực sự là ở thành phố cảng nào thì cũng rất là nổi tiếng rồi, và mình đã được thử một lần đầu tiên. Thực sự là bánh mì thì hơi nguội một chút do mình cũng đã đi bộ tầm 15-20 phút gì đấy từ lúc mà mình mua nó. Thế nhưng mà cá được tẩm ướp rất là phù hợp và ăn rất là ngon, đặc biệt là ăn kèm với đồ chua trong bánh mì nữa. Thực sự là rất là tuyệt luôn các bạn ạ. Đó, còn bây giờ mình đến bờ biển rồi nè. Một bờ biển thực sự là siêu đẹp luôn á. Kiểu mình chưa bao giờ được cảm nhận cái cảm giác mà mình đi đến biển nó lại gần như vậy. Xong rồi là tiếng gió biển này, tiếng sóng vỗ vào bờ cát các thứ, thực sự là một bản hòa âm nó rất là êm tai và nó rất là dễ chịu. Còn bây giờ thì mình đang đi trên đường ra cái bờ đê, đi ra bờ đê để ngắm hoàng hôn, những cái giây phút cuối cùng. Thực sự là mình rất là thích, rất là tận hưởng những khoảng thời gian dành cho bản thân như thế này. Một khoảng thời gian có thể nói mà mọi người hay gọi để là me time. Đó, một ngày mà không phải dậy thêm, không phải dậy bổ trợ ở trung tâm, cũng không phải đi học, thực sự có thể tận hưởng thời gian cho bản thân mình. Giá như mà mình có thể đưa gia đình mình đến đây, thực sự là mình mong muốn có một thời gian nào đó mình có thể đưa gia đình mình được đến những cái địa điểm như vậy. Hello. Mùa hè còn đẹp nữa, thật sự luôn. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video của mình và rất mong mọi người sẽ tiếp tục ủng hộ mình trong những chiếc vlog sắp tới, ghi lại những hành trình, những kỷ niệm tươi đẹp của mình ở đất nước Đức. Rất cảm ơn mọi người đã ủng hộ mình. Hãy like, share và subscribe để tiếp tục theo dõi mình nha. Thank you. See ya.